Nhà máy bia vừa mở cửa đã rộn ràng đón lễ hội bia. Kẻ muốn hãm hại gia đình tôi lại như bị sét đánh giữa trời quang. Muốn lắp điện thoại cho nhà máy thì lại bị kẻ xấu cản đường. Mới vừa rồi người dẫn chương trình nói gì nhỉ? Hình như là sắp tổ chức lễ hội bia thì phải. Trăng rằm tôi nghe qua rồi. Đoán ngọ tôi cũng biết. Thậm chí Giáng sinh của mấy người Tây tôi cũng nghe nói tới. Cái lễ hội bia này là ngày lễ gì thế? Chẳng lẽ tôi nghe nhầm rồi sao? Vương Thu Nhã bắt đầu hơi nghi ngờ bản thân. Dù sao lễ hội bia cô ấy cũng chưa từng nghe qua, nhưng lời vừa dứt, người dẫn chương trình lại tiếp tục lên tiếng. Một loạt phát biểu chính thức vang lên, không chỉ giới thiệu về lễ hội bia, mà còn nhấn mạnh tầm quan trọng của lễ hội bia lần này. Nói một cách đơn giản, trong khoảng thời gian tới, cả đảo Tần sẽ dồn sức vào lễ hội bia này. Không chỉ phải tổ chức, mà còn phải làm thật hoành tráng, thật thành công. Bố ơi, bố nói xem, lễ hội bia này có ảnh hưởng gì đến thị trường bia không? Chắc cũng khó nói lắm. Liệu có phải là dự án hình thức không? Dù sao mấy người lãnh đạo thích nhất là làm mấy chuyện rườm rà thế này. Tôi không tin thằng Ba lại may mắn đến vậy. Vừa tiếp quản nhà máy bia, ngành này đã thay đổi cả trời đất. Lời Hứa Trường Thuận vừa dứt, điện thoại trong phòng khách reo lên. Hứa Trường Thuận nhấc máy. Đầu dây bên kia nhắc đến chuyện nhà máy bia. Ôi trời, nhà máy bia đó tôi đã chuyển cho người khác rồi. Không phải chuyện tiền nong đâu. Thật sự là đã sang tay rồi. Hoàng Hằng Hành, có cơ hội tôi sẽ hỏi giúp anh. Hứa Trường Thuận đặt điện thoại xuống, nhìn về phía bố. Là người trước đây muốn mua nhà máy bia. Bảo là định trả chúng ta 35.000. Tôi nhớ trước đây báo giá 28.000 anh ta còn kêu đắt. Đúng vậy, không biết nổi cơn gió gì nữa. Lẽ ra tôi nên bảo anh ta nhà máy bán được hơn 60.000. Dọa anh ta một phen. Con hai à, con có nghĩ tại sao anh ta đột nhiên nâng giá không? Liệu có liên quan đến sự kiện lần này? Nhanh nhạy thế sao nổi? Mấy người này lăn lộn trong thương trường. Ai mà dễ đối phó đâu. Mũi họ còn thính hơn chó nữa. Xem ra chúng ta hơi coi thường lễ hội bia lần này rồi. Hứa Quang Tổ vừa nói xong, điện thoại lại reo lên lần nữa. Hứa Trường Thuận tiện tay nhấc máy. Chỉ lát sau, anh ta mặt mày ủ rũ cúp máy. Bên bán buôn gọi tới. Hỏi tôi còn bia trong tay không? Giờ tôi còn nhà máy đâu nữa? Lấy đâu ra bia mà bán? Thật là xui xẻo. Hứa Trường Thuận rõ ràng đang nổi nóng. Vì anh ta hiểu rõ, lễ hội bia bất ngờ này rất có thể là cơ hội để Hứa Văn Đông lật ngược tình thế. Tại nhà máy bia Liên Hoa, Hứa Văn Đông đang ung dung tận hưởng. Ánh mắt kinh ngạc của Nhĩ Nhiên nhìn mình. Trời ơi, thật sự có lễ hội bia sao? Sao anh biết được thế? Nếu tôi bảo tôi có khả năng tiên tri tương lai, em có tin không? Tôi không tin đâu. Làm gì có ai đoán được tương lai? Nói bậy, Hứa Văn Đông cười hì hì. Đang định bịa ra một lý do hợp lý. Ngưu Bưu đẩy cửa xông vào. Này Bưu tử, sau này đừng có hấp tấp xông vào thế. Nhớ gõ cửa nhé. Lỡ thấy cái gì không nên thấy thì sao? Biết rồi, anh Đông. Chuyện điện thoại xử lý thế nào rồi? Người ở bưu điện bảo. Điện thoại cố định ở đây. Đã bị Hứa Trường Thuận hủy rồi. Muốn mở lại phải làm thủ tục mới. Phải nộp trước 2.000. Anh không biết đâu. Mấy nhân viên đó nói chuyện khó nghe lắm. Nếu tôi có tiền, chắc chắn sẽ ném thẳng vào mặt họ. 2.000 đồng cũng nhiều quá chứ. Điện thoại gia đình đã khoảng 1.000 rồi. Huống chi là điện thoại doanh nghiệp. Hơn nữa, tôi đoán khi Hứa Trường Thuận hủy, chắc chắn đã thông đồng với nhân viên bưu điện. Bưu tử, cậu đi gọi Trần Cầu tới đây. Bảo cậu ta lái xe. Tốt nhất là chiếc lần trước. Ông chủ đâu? Ông chủ đâu? Ông chủ không có ở đây. Xin hỏi quý khách tìm ông chủ có việc gì à? Có việc gì mà đến lượt các người hỏi à? Vừa nãy tôi đến rồi, điện thoại cố định sao không lắp cho tôi? Thưa quý khách, muốn lắp điện thoại phải nộp tiền trước. Lúc đó anh ta không mang tiền. Còn chê chúng tôi thu phí đắt. Đắt là bao nhiêu? 2.000 chứ gì? Chừng đó chưa bằng tiền một bữa ăn của tôi. Tiền tôi đưa cậu không đủ à? Thiếu gia Hứa, tôi sai rồi. Tôi lấy tiền đi đánh bài rồi. Tôi thật sự sai rồi. Trần Cầu, lôi cậu ta ra ngoài. Đừng để cậu ta làm tôi mất mặt ở đây.
Một màn này khiến nhân viên bưu điện sợ ngây người. Hai người nghe đây. Ngày mai, phải lắp điện thoại cố định cho nhà máy của tôi. Hơn nữa, phải là số điện thoại tốt nhất. Bảo ông chủ của các người tự đến. Đừng để tôi phải từ chối tiếp đón. Khi Hứa Văn Đông rời đi, hai nhân viên bưu điện gần như đồng loạt lau mồ hôi lạnh. Người này là ai thế? Làm tôi sợ muốn chết. Cứ tưởng sắp có đánh nhau chứ. Không biết anh ta lái xe tới. Là xe Santana đấy. Giá mấy chục vạn một chiếc lận. Thật hay giả thế? Thật mà, lần trước tôi đi uống rượu với ông chủ và giám đốc ngân hàng Vương. Người ta cũng lái đúng chiếc xe này. Y chang luôn. Thảo nào Hứa Trường Thuận bảo chúng ta chặt chém anh ta một trận. Thôi, chúng ta mau báo chuyện này cho ông chủ đi. Lỡ anh ta là người không nên động vào thì phiền to đấy. Đúng rồi, tôi gọi điện ngay đây. Mấy người vừa rời bưu điện cười phá lên vui vẻ. Dù chỉ trò chuyện hơn 1 phút, nhưng tình cảnh lúc đó rõ ràng khiến mọi người sảng khoái. Anh Đông, vừa nãy anh ngầu thật đấy. Lúc tôi đến một mình, họ kiêu ngạo lắm. Gặp anh là họ như chuột con, chẳng dám thở mạnh, chẳng dám ho he gì. Cưng rắn thế này ở bưu điện, tôi mới thấy lần đầu. Nhưng bưu tử này, diễn xuất của cậu vừa nãy hơi lố rồi đấy. Tôi thấy ổn mà. Anh Đông, anh gấp gáp lắp điện thoại để làm gì vậy? Lễ hội bia này một khi được xác nhận, cả ngành bia chắc chắn sẽ sôi động lên. Ngoài mấy nhà máy bia lớn, những người muốn kiếm trác từ đây chắc chắn là các thương buôn và hộ kinh doanh cá thể, nên giờ nguồn hàng chắc chắn rất khan hiếm. Mà nhà máy chúng ta lại có hơn 1.000 thùng bia. Hoàn toàn có thể nhân cơ hội này bán hết. Đã mở cửa kinh doanh, không có điện thoại thì sao được? Vậy tiếp theo chúng ta làm gì? Điện thoại cũ của nhà máy bị Hứa Trường Thuận hủy rồi. Người muốn mua bia không gọi được, nên muốn bên ngoài biết chúng ta có hàng. Chỉ còn cách ngốc nghếch thôi. Cách ngốc nghếch gì? Cậu gọi hết mấy anh em nhỏ tới. Đạp xe đi. Mang tin chúng ta có bia. Chuyển đến từng tiệm tạp hóa ở khu Lão Sơn, cửa hàng bách hóa các loại. Còn phải nói rõ với các thương. Lễ hội bia sắp tới rồi. Hàng của chúng ta rất hot. Cứ mạnh dạn quảng bá đi. Chuyện này giao cho tôi. Chém gió thì tôi giành nhất. Anh Đông, tôi giúp được gì không? Ngày mai tốt nhất lái xe đến nhà máy của tôi. Đậu một thời gian không vấn đề gì. Vắt óc đưa nhà máy bia vào quỹ đạo. Anh trai không cam lòng lại lén lút giở trò. Nhà cung cấp ở Sơn Đông đến đòi tiền hàng. Giờ đã 9 giờ tối rồi. Anh đến tìm chúng tôi làm gì? Ôi anh Quách. Đừng gọi tôi là anh. Chúng ta chẳng thân thích gì. Có gì anh cứ nói thẳng đi. Đúng đấy, có gì nói nhanh lên. Chúng tôi còn phải về ngủ nữa. Các anh, trước đây tôi làm chưa tốt. Nhưng tình hình nhà máy bia lúc đó thế nào? Tôi cũng bỏ tay. Nếu dòng tiền không đứt, làm sao nợ lương mọi người được? Dòng tiền đứt là vấn đề của anh. Liên quan gì đến chúng tôi? Vâng, đều là lỗi của tôi. Tôi cũng nhận ra sai lầm của mình, nên hôm nay mới mời mọi người đến đây. Tôi thật sự không muốn thấy các anh nhảy vào hố. Hố đâu? Đường này phẳng thế mà. Các anh không thấy sao? Hợp đồng Hứa Văn Đông đưa cho các anh là cái bẫy à? Ý gì? Nếu thông tin của tôi không sai, Hứa Văn Đông chắc chắn đưa các anh 2 bản hợp đồng. Một bản dài hạn, một bản ngắn hạn. Nhìn thì như quyền chọn thuộc về các anh, nhưng thực tế là muốn dùng sức hấp dẫn của hợp đồng dài hạn dẫn dắt các anh bỏ hợp đồng ngắn hạn. Như vậy, anh ta có thể lợi dụng các anh làm việc 50 ngày. Đến lúc đó, anh ta phủi tay bỏ đi. Các anh muốn kiện cũng chẳng biết kiện ai. Người có râu quai nón nhíu mày. Đạo lý này họ đương nhiên hiểu, nhưng hợp đồng dài hạn hấp dẫn quá. Hứa Trường Thuận, anh đừng nói bậy. Anh Hứa không giống anh đâu. Không giống, các anh hiểu anh ta à? Chúng tôi biết anh ta là em trai anh. Ông Trương đã nói rồi. Nhưng các anh có biết anh ta vừa ra tù không? Nghe câu này, mọi người rõ ràng căng thẳng, vẻ mặt trở nên lo lắng.
Hứa Trường Thuận nhân cơ hội nói tiếp. Nói ra cũng chẳng ngại mất mặt. Hứa Văn Đông là em trai ruột của tôi. 5 năm trước làm người ta chết. Mới được thả ra mấy ngày trước. Về nhà liền đòi chia gia sản. Nếu không, nhà máy bia sao rơi vào tay anh ta được? Lời người như thế mà các anh cũng tin. Trước đây tôi có lỗi với các anh. Nhưng tôi không muốn có lỗi lần hai. Nên mới nói với các anh những điều này. Nếu là tôi, chắc chắn sẽ không ký hợp đồng dài. Còn các anh làm gì là việc của các anh. Tôi cũng xem như làm tròn đạo nghĩa. Vài phút sau, Hứa Trường Thuận rời đi. Mấy công nhân đều nhìn về phía người có râu quai nón. Trên người anh ta, anh Quách, xem ra không thể ký hợp đồng dài. Bên ngoài chiếc xe tải, Hứa Trường Thuận khóe miệng khẽ nhếch lên. Thu Nhã, chiều rút củi đáy nồi của bố thế nào? Cũng không tệ, nhưng con thấy nếu anh Cung và mọi người đổi sang hợp đồng ngắn, thiệt hại cũng không lớn. Dù sao một người 360, cả 360 người cũng chỉ 3.600. Trong khi lô hàng tồn của chúng ta có hơn 1.000 thùng. Trị giá hơn 20.000. Nếu Hứa Văn Đông nhân cơ hội này, bán được hàng, tiền mặt trong tay anh ta, thật sự có thể khiến nhà máy sống lại. Nên nhất định phải cắt đứt dòng tiền của anh ta. Con nói đúng. Nhưng còn cách nào nữa? Trường Thuận, anh quên danh sách nợ kia rồi à? Ôi đầu óc tôi. Thông báo cho ông chủ Triệu đi đòi nợ là được. Nhớ nói với mấy ông chủ đó. Hứa Văn Đông có tiền. Bảo họ đến nhà máy làm ầm lên. Càng ầm ĩ càng tốt. Anh ta muốn lật ngược tình thế. Mơ đi nhé. Không hay rồi, bên ngoài có chuyện. Chuyện lớn cỡ nào cũng phải gõ cửa trước. Tôi sốt ruột quá mà. Anh xuống xem đi. Chị dâu sắp chống đỡ không nổi rồi. Hứa Văn Đông không vội xuống ngay, mà nhìn ra cửa sổ. Khi thấy ngoài cổng nhà máy, xe lớn xe nhỏ xếp hàng dài, anh ta không quá bất ngờ. Dù sao chuyện này cũng nằm trong dự liệu. Sao không cho mấy người mua bia vào? Hứa Văn Đông nói xong mới phát hiện không ổn. Vì cổng lớn nhà máy đã bị 2 chiếc xe chặn lại. Một đám người vây quanh đó. Chuyện gì đang xảy ra? Ban đầu theo chỉ thị của anh, chúng tôi định 9 giờ mở cửa bán bia, tạo cảnh tượng xếp hàng đông đúc. Nhưng không biết từ đâu ra một đám người, trực tiếp chặn cổng nhà máy chúng ta. Nói nếu không trả nợ cho họ, thì không cho bán bia. Tôi định dùng sức mạnh giải quyết. Nhưng chị dâu không cho, bảo là người đến đòi nợ. Nói nhà máy chúng ta nợ tiền họ. Hình như là nhà cung cấp trước đây. Ông chủ Triệu ở bãi tắm. Chúng ta nợ 9.400. Ông chủ tiền bán buôn bia. Chúng ta nợ 4.300. Ông chủ Tôn ở nhà máy men. Chúng ta nợ 1.800. Mấy người này đều đến. Chắc là đến hết rồi. Còn dẫn theo cả nhà. Nói chuyện rất khó nghe. Hứa Văn Đông trầm ngâm. Gần như chắc chắn có người đứng sau giở trò. Nghĩ đến đây, anh ta không nghĩ thêm. Sải bước ra ngoài. Đúng rồi, anh Đông, đám công nhân của anh Quách cũng hơi lạ. Lạ thế nào? Sáng nay họ vừa đến đã đòi chị dâu ký hợp đồng ngắn. Chị dâu bảo họ làm việc trước. Họ cũng không nghe. Chỉ đòi ký hợp đồng ngắn. Cậu nghe không lầm chứ? Thật mà, anh Quách nói chính miệng. Hơn nữa tất cả đều ký hợp đồng ngắn. Tất cả, Hứa Văn Đông nét mặt trầm xuống. Một dự cảm chẳng lành dâng lên. Vài phút sau, anh ta xuất hiện ở cổng nhà máy. Anh Hứa, hợp đồng của chúng tôi bao giờ ký đây? Mọi người đã ký hết vào hợp đồng ngắn rồi. Chỉ còn thiếu con dấu của nhà máy. Đừng trách anh em cẩn thận. Lương không trả trước cho chúng tôi thì không làm được đâu. Này, chuyện hợp đồng của các anh có thể rời lại chút không? Trả nợ cho chúng tôi trước đã. Anh Hứa, món nợ này nhà máy anh nợ tôi hơn 1 năm rồi. Hôm nay dù anh có cách gì, cũng phải trả tiền. Không thì chưa xong đâu, đúng không? Nghe nói anh giấu rất nhiều tiền. Vậy đừng phí thời gian nữa. Mau trả nợ đi. Ông chủ Tiền và ông chủ Tôn cũng chen lên phía trước. Mấy người vừa nói xong,
Đám người xếp hàng dài mua bia không chịu nổi. Này, bia của các anh rốt cuộc có bán không? Không bán thì chúng tôi đi chỗ khác mua. Nói là hàng tốt giá rẻ. Đến đây là lấy được hàng ngay. Nhưng đợi hơn 1 tiếng rồi. Chẳng phải phí thời gian à? Hứa Văn Đông nhíu mày. Tai ong tiếng ồn. Dù lời mọi người không quá nặng, nhưng tiếng ồn ào như đàn ruồi này thật sự còn khó chịu hơn bị mắng vài câu. Cùng lúc đó, trong một tiệm tạp hóa cách nhà máy không xa, ông Trương kể lại tình hình hiện tại cho Hứa Trường Thuận. Giờ nghe nói, cổng nhà máy bị chặn kín rồi. Đừng nói bán bia, chẳng làm được gì. Yên tâm đi, có chuyện gì tôi sẽ báo cho anh ngay lập tức.